Tyler, right? Mike and Tyler. Right? Mike and Yes. Taylor. Welcome to the Law Talk Show today. Xin hân hạnh kính chào tất cả quý vị. AGRUSS một lần nữa. Rất là vui được chào đón hai luật sư Mike và luật sư Tyler. Please welcome to our show, the Law Talk Show. Please say hello to your new audience and your clients. Sure, thanks for having us on. Happy New Year. I think this is the first show of the new year, for us at least. Right, yeah, that's true. So I'm Mike AGRUSS, managing partner at AGRUSS Law Firm. And I'm Taylor KOSLA. I'm a partner at AGRUSS Law Firm. We handle personal injury and consumer rights cases. Yes, okay, thanks so much. Kính thưa tất cả quý vị, ngày hôm nay đó là phải nói là một talk show đầu tuần của Tết Việt Nam, tức là Tết Festival. Tất cả quý vị cũng đang chuẩn bị cho những cái ngày lễ hội Tết đầu năm và đặc biệt đó là AGRUSS Law Firm, cái talk show hàng tuần. Thì hôm nay hai luật sư Mike và Tyler sẽ chia sẻ với tất cả quý vị về vấn đề tai nạn và chúng ta cũng phải cần chú ý tại sao chúng ta phải cần những người expertise trong law, tức là những những luật sư, luật gia người ta biết về cái vấn đề mà là đụng xe tai nạn. Yes, we are very happy to have you guys here, especially this is the first week of the new year, the Tết, the Vietnamese New Year, the Lunar New Year, right? And we try to have some opportunity to understand more about the law, especially the car accident and personal injury, right? So we have the first question about, can you tell me a little bit about the AGRUSS Law Firm and how long you been in the business? Sure, we have been in business 10 years. It'll be 10 years this March. As Taylor mentioned, we handle consumer rights and personal injury. Yes. And something that is different about our firm than I think a lot of other law firms out there is we are paperless. We are very tech savvy, cutting edge. Yes. It's a very transparent process, so a lot of times people will complain about lawyers being difficult to get in touch with, difficult to understand. We are the opposite. We're accessible, everything's transparent, we're easy to get in touch with, Yes. and we've got a real tech savvy system at the office. Yes, okay, thank you very much. Câu hỏi của AGRUSS vừa đưa ra đó là AGRUSS Law Firm đã hiện diện được bao nhiêu năm và trong cái quá trình hoạt động nó như thế nào. Thì luật sư Mike vừa cho chúng ta biết đó là AGRUSS Law Firm lo về những cái sự kiện mà chúng ta không thể nào tưởng tượng được. Đó là cái đầu tiên đó là using the cutting edge technology. Đây là phải nói là một cái process, tức là một cái cách mà làm việc về sử dụng những cái hệ thống điện tử mới nhất để mà giúp cho mình có thể thành công một cách dễ dàng. Cái thứ hai là văn phòng đã hoạt động, đã làm việc trên 10 năm, 10 years, trên 10 năm. Và thứ ba nữa đó là văn phòng đã có 4 luật sư luôn lo về vấn đề gọi là những cái case mà gọi là đụng xe cũng như là tai nạn, vân vân. Thì nếu mà quý vị nào mà cần sự giúp đỡ consultant, tức là cái sự hiểu biết nhiều thêm về cái law như thế nào, làm việc như thế nào đó, thì văn phòng luật sư AGRUSS Law Firm sẽ lo cho tất cả quý vị những cái chuyện đó. Yes, thank you very much for your answer and your expertise over 10 years and the big success in the past, right? I got another question for Tyler. What type of personal injury cases do you handle? Our most common personal injury case is car accident. So if you were in an auto accident and you weren't at fault and you're injured, you should call us and we can help you. Dog bites, you're at a friend's house, neighbor's house, and you're bit by their dog, you're injured, that's a case we could handle. Sure. Slip and falls, we commonly see these in stores, walking outside. Nursing home abuse, someone's in a nursing home, they slip and fall, or they develop pressure sores. We handle medical malpractice cases. You're in surgery, something goes wrong, you were treated improperly. And that is the bulk of our personal injury practice. Okay. Vâng, câu hỏi AGRUSS vừa đưa ra cho luật sư Tyler đó là những cái trường hợp nào
văn phòng luật sư AGRUSS Law Firm và cô Taylor handle, tức là mình điều đình cũng như là mình giải quyết những cái vấn đề khó khăn đó. Thì văn phòng của cô đó thì cô đã từng làm là cô lo về những cái chuyện mà thí dụ tai nạn xe cộ, car accident, tai nạn xe cộ và slip and fall, tức là thí dụ như quý vị mà đi mà trật té trong cái mùa này, trong shopping hay là bất cứ ở trên những cái lề đường nào đó, thì người ta sẽ giúp đỡ cho quý vị có thể lấy được cái tiền bồi thường. Và dog bite, tức là khi mà mình đi mà vô tình mà mình bị nhà nào nó có chó, khi mình bị cắn, thì tất cả quý vị cũng phải hiểu là sao cái vấn đề mà chó cắn đó là rất là bình thường. Nếu mà mình không có chú ý thì chó nó rất là vô tình nó có thể cắn mình. Thì những cái trường hợp đó dog bite nó xảy ra thì quý vị cũng có thể đưa cái tiền bồi thường đó. Và thứ ba đó là quan trọng nhất là nursing home, là những người mà người ta sống ở trong nursing home mà người ta không có được treat, tức là người ta không có được trị liệu, cũng như là người ta không có được cư xử một cách đàng hoàng đó. Và cái malpractice thì cái đó rất là quan trọng, đó là cái medical malpractice, có thể người ta cho lộn thuốc hay là uống thuốc nó không đúng, hay là nó bị một side effect nào. Thế thì văn phòng luật sư AGRUSS Law Firm và đặc biệt của Taylor, bà luật sư Taylor có thể lo tất cả những cái sự kiện đó, những cái công việc mà chúng ta cần tới cái sự giúp đỡ, thì văn phòng AGRUSS Law Firm có thể handle cho tất cả quý vị. Yes, thank you for your answer. And you know, a lot of issues here, a lot of people, they need your help, right? And AGRUSS Law Firm can handle easily and quickly as possible, right? That's a good news. Okay, and for you, Mike, I think most of the people they understand the law, but then there's so many different cases, so many different law. Okay, so the question is, what if the viewers watching have issues with family law, criminal law, and then real estate, immigration, wills, and some other legal issues? Yeah, that's a good question. And so the viewers should know that although we practice primarily personal injury and consumer rights, over the years we've developed a network of attorneys who we work very closely with, very similar to how we operate our firm, who handle criminal defense, so people getting traffic tickets, DUIs, people who have family law issues, going through divorce, immigration, real estate, and other areas where people may need help. Certainly reach out, contact us, or contact GIÚP to ask how they can be helped, and we've got a network of attorneys that we work with. And so I want people to know that just because it's not a car accident case, it may be a criminal case or a family law case, we have a network of people who we can refer them to, who will be able to help out the viewers. Okay, thanks. Câu hỏi của Andy Chris vừa đưa ra đó là văn phòng lo về những cái dịch vụ. Quý vị cũng biết ở tại Hoa Kỳ, tại US thì nó có nhiều cái law, ví dụ như family law, criminal law, real estate law, immigration, wills, and consumer law. Thì những cái law đó là cái gì? Thí dụ consumer law đó là thí dụ mình sử dụng credit card, mình mua thì nó có nhiều cái rắc rối trong đó, hay là mình mất cái điểm tín dụng vì những nhà băng nó không có report cho mình rõ ràng, thì những cái case đó mình phải cần cái người hiểu về law để người ta có thể tranh cãi cho mình, và người ta lấy cái quyền gọi là công bằng công lý, và có thể người ta phải đưa cái tiền gọi là refund, hay là cái tiền mà compensate. Đó. Cái thứ hai là thí dụ như family law, đó là những cái gọi là sự xung đột, divorce, hai người bỏ nhau ly dị thì nó tranh cãi tài sản hay là con cái, thì văn phòng luật sư AGRUSS Law Firm có thể handle, lo được những cái sự kiện đó. Thứ ba là criminal, rồi real estate law, thì khi mà mình mua nhà hay là mình có những cái sự kiện mà gọi là cũng như là người ta hà hiếp mình, harass mình, hay là người ta tấn công mình đó, thì cái thứ ba đó là cái wills. Wills là cái gì? Tức là khi mà mình có con có cái, mình có tài sản, mình cần phải có cái wills để giúp cho mình khi mà mình có cái chuyện xảy ra thì những cái người ta thừa kế mình. Thì mình phải cần tới luật sư để can thiệp về những cái chuyện đó. Thì mình phải biết cái người luật sư nào người ta hiểu rõ và người ta có thể handle được cái chuyện đó, người ta giúp cho mình để làm cái gọi là cái wills đó nó như thế nào để chia sẻ cho tất cả các con cháu trong nhà. Và cái quan trọng nhất là những cái law mà thí dụ như chúng ta thấy là car accident, thì những cái law mà về tai nạn thì mình phải cần cái người mà gọi là expertise, tức là những người mà ta thấu hiểu rành về luật pháp để người ta có thể tranh cãi và bảo vệ cho mình. Nếu mà mình đụng xe, thí dụ bây giờ mình đụng xe mà cái người đó người ta nói mình là có lỗi mà thật sự mình không có lỗi,
thì AGRUSS Law Firm có thể là tranh cãi cho mình và bảo vệ cái quyền lợi của mình. Yes, another question for you is what type of car accidents case you handle? We handle regular car accident cases, just vehicle and vehicle. We handle car versus pedestrian, so a car and someone on Right. foot. Car versus bicycle, someone on a bike. Trucking cases, we actually handle quite a few cases where a car is involved in an accident with like a semi-truck. Right. Car versus motorcycle, we've actually had like a really big Right. motorcycle and semi-truck accident years ago. And Uber or Lyft, any ride-share accident, Right. whether you're involved in a vehicle that, you know, crashed with the Uber driver, or if you're a passenger in Right. the ride-share car, those are the types of car accident cases that we handle. Oh, wow. Okay. That's a lot of cases, right? Okay. Yes, thank you for your answer. Cái câu hỏi của Andy Chris vừa đưa ra cho bà luật sư Tyler đây, của luật sư Tyler đây, đó là những cái trường hợp nào trong khi mà mình bị tai nạn xe. Thì khi mà nói đến tai nạn xe cộ thì mình tưởng chỉ có nó rất là simple, nó rất là đơn giản. Nhưng mà thực tế ra đây thì nó không phải là đơn giản như vậy. Thì văn phòng của cô Tyler đó là chuyên về vấn đề mà thí dụ như mình lái xe chung với nhau, nó gọi là ride and share, hoặc là mình đi Uber hoặc là mình đi Lyft. Thì khi mà mình gọi người ta thì mình phải hiểu rõ cái luật của cái Uber, nó không có bảo kê cho những cái người ở bên trong đó. Thì văn luật sư người ta phải hiểu rõ và người ta phải có những cái data, người ta phải nắm rõ tất cả những cái chi tiết đó thì người ta mới có thể biết là cái người nào người ta phải bồi thường. Là tại vì sao, thí dụ như Uber hay là Lyft nó chỉ mua cái insurance trong cái giới hạn đó thôi, cái bảo kê của nó trong giới hạn thôi. Thì trong những cái trường hợp đó thì mình văn phòng luật sư người ta phải tìm hiểu rõ và người ta mới có cái thẩm quyền và người ta thẩm định cái người nào sai và cái người nào để người ta có thể đòi hỏi cái tiền mà bảo kê cho tất cả quý vị. Cũng như là ngoài cái chuyện mà những cái xe mà thí dụ mình đang đi bộ trên đường mà mình bị đụng thì nó như thế nào. Cái xe đó nó cần phải có cái gì, nó cần phải có bảo hiểm, hay là motorcycle, thí dụ những người ta lái xe hai bánh, người ta đụng mình hay là mình đụng người ta thì nó như thế nào. Trong cái trường hợp mà người ta thí dụ trucking chẳng hạn, thì những cái xe truck nó đụng mình nó là thuộc về commercial, thì trong cái vấn đề mà insurance commercial nó khác với là cái insurance bình thường. Thì mình không có đủ những cái kiến thức đó thì văn phòng AGRUSS Law Firm người ta sẽ lo những cái chuyện đó, người ta sẽ biết tracking là thuộc về commercial hay là non-commercial, thì người ta sẽ đi theo cái luật của commercial để người ta tìm một cái phương cách nào để mà được một cái bồi thường cho nó chính xác. Và cũng như là mình đang đi xe với nhau thì cái vấn đề mà sharing thì những người ta gọi là passenger, người ta ngồi ở phía sau xe của mình, khi bị đụng người ta phải làm cái gì và mình cần phải làm cái gì. Vâng. This is very interesting about the car accident because there's a lot of things involved, right? Because it's a different scenario, motorcycle and then, Uber or sharing ride, right? Yes, the more, I do the talk show with you guys, I understand more, and I hope, most of the audience, they will, interesting to share the views and also, if they need, some help, they can contact you guys, right? That's a very good help. I think that's a big help. Yeah, and there's so many ways you can be injured out on the road, like Taylor was saying. Right. You could be crossing a street as a pedestrian, you could be on a bike, you could be on a motorcycle, you could be a passenger in an Uber or Lyft. Right. There's a lot of exposure out there. Yes, right. Vâng, luật sư Mai cũng nhấn mạnh thêm là cái accident mình không thể nào mình đoán trước. Nó có thể xảy ra, mình đi bộ cũng được, hay là mình cũng bị tai nạn, mình đi xe cũng bị tai nạn, mình ngồi trong xe cũng bị tai nạn, hay là mình thách gọi là Uber, mình cũng có thể bị tai nạn. Cho nên tất cả quý vị phải pay attention, nghĩa là mình phải chú ý đến những cái điều đó. Khi mà mình cần help thì mình phải call AGRUSS Law Firm, thì tất cả những luật sư có thể can thiệp và giúp đỡ cho tất cả quý vị ngay lập tức. Next question I want to go is in Illinois, because a different state, right? And we are resident in Illinois, right? So in Illinois, especially in Illinois, do we need car insurance? Yeah, car insurance is the law and it's required in Illinois. So if you have a car, you need insurance, period. It's that simple. We talk, we've sort of the first half of the questions we were talking about in general about what we do, and then Taylor narrowed it down to our primary focus is
car accidents. And now that we're talking about cars, it's very simple. Get insurance, you need insurance. Even if you only have 20 or 30 bucks a month and that's all you can afford and you're going to get substandard insurance, get insurance. Okay. So one, it's the law. And if you're caught driving without insurance, it's a $500 ticket. And more importantly, you want to make sure that if you get into an accident, you have insurance. Okay. And the reason being is Illinois requires you to have what's called uninsured motorist coverage. And we've talked about that a lot on this show. So you have to have insurance, and part of that insurance requires you to have uninsured motorist coverage. And the reason that's so important is, and Taylor and I see this, I mean, at least once a week at our office. All the time. It's terrible where someone's involved in an accident, they're not at fault, and the other driver doesn't have insurance. And if the other driver doesn't have insurance, your own insurance in Illinois allows you to go after your own policy, so your own insurance company will pay you out damages. Okay. So it's simple. It's the law. If you get pulled over and you don't have it, it's a $500 ticket. But worst case scenario, if you're in an accident, the at-fault driver doesn't have insurance, and you don't have insurance, no one's going to pay for your damages. And we see this all the time. All the time. So I can't stress it enough. Right. So if anyone has questions about insurance, feel free, reach out, call the number on the show, email us. We're certainly more than happy to answer any questions. It's the most important thing. Have insurance if you're driving a car. I think there's a misconception that insurance protects other people if you're at fault, but you actually really want insurance to protect yourself. It's not just the law, but you really need it to protect yourself in the event that you're involved in an accident with someone who doesn't have insurance or doesn't have enough insurance. So basically you buy the insurance that's insured for yourself first. Correct. Correct. And Illinois is one of those states that requires you. So when you get insurance, you have to have coverage. It's called uninsured motorist. And what that just simply means is if someone hits you and they don't have insurance, you go after your own company. So it's just like what Taylor said. You could almost look at it like your health insurance, right? You have health insurance to protect yourself in case something goes wrong. You have auto insurance not only to protect the other driver if you hit them, but if they hit you and they don't have it, you can use your own insurance to pay out on your own claim. Yes. Okay. Thank you very much. Câu hỏi của Andy Chris vừa đưa ra đó là ở tại tiểu bang Illinois, chúng ta cần phải có insurance hay không? Car insurance. Thì luật sư Mike cũng như là luật sư Tyler vừa trả lời. Đây là một cái luật của tiểu bang. Ok. Luật của tiểu bang bắt buộc chúng ta cần phải có cái car insurance. It doesn't matter. Không cần biết là mình phải có. Nếu mà mình không có, mình phải pay một cái ticket là $500. Fine, đó là fine. Cho nên là quý vị phải, nếu mà resident của quý vị nào sống ở tại Illinois là làm ơn mua insurance. Không cần biết mình mua nhiều ít, nhưng mà mình phải có insurance. Và cái quan trọng nhất là luật sư Mike nhấn mạnh đó là cái vấn đề mà Uninsured Motorist, tức là cái insurance nó có nghĩa là cái người mà người ta đụng mình at fault đó, cái người mà người ta đụng mình đó, người ta không có insurance thì bắt đầu mình phải go against, mình phải claim, tức là mình đòi hỏi cái tiền bồi thường của cái insurance này. Và một cái misconcept mà bà luật sư Tyler vừa mention đó là misconception, đó là sao mình lúc nào cũng nghĩ mình mua insurance là để bảo kê cho cái xe khi mà mình bị đụng, là người ta bồi thường cái xe của cái người mà mình đụng. Không phải như vậy, mà chính cái insurance nó bảo kê cho mình. Cho nên rất là quan trọng là mình phải có cái insurance, car insurance và uninsured motorist. Hai cái đó rất là quan trọng, giống như là mình mua cái health insurance. Thì luật sư Mai cũng có nhấn mạnh là nếu mà mình không có cái đó ở tại tiểu bang Illinois đó, là thứ nhất là mình phạm luật, thứ hai là sao mình có thể bị trả $500 tiền phạt. Cho nên tất cả quý vị cần phải có insurance. You must have an insurance, car insurance. Yes, thank you for your explanation about the insurance, car insurance, because a lot of people they misconcept. Okay, they buy insurance for other people, but actually that's for yourself, to protect yourself. That's a good point. Very important point. Absolutely. And one other thing you may want to add to the viewers is, look, people mess up. And if you happen to get into a car accident and you don't have insurance, don't panic and leave the scene of the accident, because then you're going from a $500 ticket to potentially a felony. Wow. Okay. So
look, things happen, right? Yeah, yes. And if you're involved in an accident and you don't have insurance, stay at the scene. Right, Don't leave the scene. Don't panic. Okay. You don't want to make a small problem into a much bigger problem. Okay. Vâng, luật sư Taylor vừa nói một cái điều rất là quan trọng, very important, rất là quan trọng là quý vị, nếu mà mình không có insurance, if you don't have insurance, thì mình vẫn phải ở tại cái hiện trường đó cho đến khi nào mình có được cái cảnh sát lập cái report xong xuôi. Nhưng mà mình không được bỏ đi, tại vì nếu mà mình bỏ đi đó, thứ nhất là mình từ một cái người mà gọi là mình đã bị phạt 500 đồng rồi, nhưng mà nó có thể là lead, tức là nó đưa mình đến một cái hoàn cảnh nó còn khó hơn, đó là felony. Thì cái felony là nó nặng, rất là nặng, mà mình có thể đóng phạt rất là nhiều. Cho nên quý vị nếu mà không may đụng xe phải ở tại cái chỗ đó, có insurance hay là không có insurance, quý vị phải ở tại đó để cho luật sư người ta biết cái luật như thế nào. Có thể mình phải đóng tiền phạt, nhưng mà mình không có bị cái vấn đề mà phạm vào cái felony, tại vì cái felony rất là quan trọng. Thì nếu mà quý vị nào mà có thắc mắc nào, có thể questions, any comments, question, có thể là free consultant, có thể gọi cho AGRUSS Law Firm. Number on the screen, please call. Yes, thank you. And another question, because we don't have much time today, I need to go through all the questions for you. Okay, for Mrs. Tyler, okay. If somebody or you involved in a car accident, what are 3 things should you do? All right, the 3 most important things Yes. to do after an accident. Number 1, call 911. Yes. You want the police to come to the scene of the accident to collect evidence and create a report about what happened. Right. The police will come, they'll create a diagram. They'll also speak to witnesses, you, and anyone else involved in the accident. And if you aren't comfortable speaking English or you need a translator, you can certainly request one, put a family member or friend on speakerphone when you're speaking with the officer to make sure nothing is lost in translation and that your side of the story is being told clearly to the police officer. Right. The second most important thing to do at the scene of the accident is to get treatment. If you think you're injured, even if you think that it might be minor at the time, Yes. go to the hospital, because those minor injuries often worsen over the next couple of days. We really see this with back injuries. Right. Yes. So go to the hospital right away, get checked out, listen to what the doctors tell you. Right. If they tell you follow up with your primary care doctor, go see a specialist, do whatever they tell you to do. Right. But it's important that you get treatment. Okay. And number 3, call a lawyer. Call a Call lawyer. AGRUSS Okay. Law Firm. Whatever you do, don't Right. speak with the insurance company. Right. That's really why you want a lawyer on your side at this Represent for your point, side, yeah. because otherwise the insurance company might be your own, might be the other vehicle's insurance company will be calling to get information from you that might and likely will be used against you. You know, the insurance company's goal is to pay the least amount of money as possible. Yes. As soon as we're involved, those calls from the insurance company stops, we'll handle everything on your behalf, the claim, your property damage, and make sure you get treatment. So the sooner that you hire us, the better off for your case. So 3 things to do after an accident. Call 911. Yes. Get treatment. Call AGRUSS Law. Okay, all right. Here's the Bible. Okay. Câu hỏi của Andrew Christopher đưa ra đó là nếu mà quý vị hay là bất cứ người nào mà get involved trong cái car accident, okay, thì có 3 điều. 3 things. Có 3 điều quý vị phải làm. Thứ nhất là phải gọi cảnh sát ngay lập tức, call 911, call the police. Thứ nhất là cảnh sát sẽ cũng như là sẽ lập một cái biên bản rất là chi tiết và người ta collecting, tức là người ta tìm hết tất cả những cái nhân chứng, những cái vật chứng, cũng như là những cái điều mà nó trúng hay nó sai. Cảnh sát mình phải report cho người ta chính xác. Quý vị phải nhớ, phải report chính xác. Thì cái police report đó nó sẽ giúp cho quý vị là giải quyết nhiều vấn đề trong đó. Và nếu mà những cái điều mà cảnh sát người ta ghi mà không trúng thì AGRUSS Law Firm, luật sư người ta sẽ đọc cái đó và người ta sẽ giải thích và cũng như là người ta tìm cái cách để người ta bảo vệ mình. Nếu mà mình không có lỗi thì chắc chắn cái điều đó là luật sư người ta sẽ
ở bên sai mình, và người ta sẽ tranh đấu, người ta biện luận như thế nào để cho mình được tất cả những cái gọi là cái quyền lợi của mình, cái compensation của mình là đúng mức. Cái thứ hai đó, cái second one đó là nếu mà mình không có rành tiếng Anh đó, là mình phải gọi bạn hoặc là mình gọi gia đình để mà người ta có thể giúp mình translator, tức là người ta thống dịch cho mình. Điều đó rất là quan trọng, mà nếu không được thì quý vị có thể gọi AGRUSS Law Firm sẽ có những nhân viên người ta nói được tiếng Việt. Ok, người ta có thể giúp bạn một cách chính xác. Cái thứ ba đó là mình phải gọi lawyer. Quý vị đừng có sợ phải gọi AGRUSS Law Firm hoặc là bất cứ một cái luật sư nào để người ta có thể đại diện cho mình và người ta hiểu được cái tình trạng nó như thế nào. You must call immediately. Mình phải gọi ngay lập tức, đừng có chờ đợi. Mình phải gọi để người ta giúp mình, người ta cho mình ý kiến, mình cần phải làm cái gì. Và điều quan trọng nhất là quý vị đừng có worry cái chuyện là mình có tiền để mình trả hay không. Thì những cái chuyện đó là mình phải cần thiết. Cái quan trọng nhất là khi mà mình gọi cảnh sát, mình phải biết nếu mà mình feel cổ đau, neck pain, hay là mình có nhức đầu hay là headache, whatever, bất cứ cái chuyện gì thì mình phải biết làm sao mình phải đi vô nhà thương để mình cần có một cái treatment đúng, là tại vì bác sĩ người ta mới gọi là xác nhận được mình bị cái gì. Đừng có để tới sau đó một tuần lễ, it's too late. Nghĩa là mình phải đi vào nhà thương nếu mà mình có một cái triệu chứng nào, mặc dù là nó minor, mình phải vô đó để mình check up. Thì khi mà doctor người ta check up thì mình phải follow tất cả những cái điều nào mà bác sĩ người ta hướng dẫn cho mình. Điều đó rất là quan trọng. Yes, though information is very important, and that's very helpful because most of the people, when at the scene of the accident, right, when they get an accident, you know, they panic and sometimes they don't know what to do, right? Yeah, that's very bad. Okay, the time is almost up. I have a last question for Mike here. Should I speak with a car insurance company after an accident? Yeah, I have a short and sweet answer, and that's no. Don't speak with the insurance company after an accident. The reason is they don't have your best interest in mind, and what they're trying to do is minimize exposure. So insurance companies make money by bringing in more in monthly payments and paying out less money for claims. Okay. That's their business model. So they may sound nice and friendly. Right. They're not. Their objective is to make money. Hire us, and we will immediately contact the insurance company. We will deal with the property damage claim. We will deal with bodily injury, lost wages, medical bill. Let us deal with all of the headache. Don't talk to the insurance company. It's very simple. And the best part about all of this is our services are on a contingency fee. Yes. So the short answer is it's free unless we win your case. Right. So whether we work on your case for 2 months, 2 years, whatever it is, our services are free, and then we get paid when we settle the case. So there's no risk in hiring us. Yeah. And I'd much rather someone contact our office, ask us a couple of questions, and maybe they don't need a lawyer. Right. But at least they're being safe. Right. Okay. All right. Wow, that's very interesting. All right. I like that. Vâng, câu hỏi của Chris vừa đưa ra đó là mình có nên nói chuyện với lại insurance không sau khi mà mình bị đụng xe? Thì luật sư Mai trả lời yes and no, nhưng mà cái chính của nó là no. Lý do là tại vì sao? Thứ nhất là cái car insurance company đó, là cái hãng bảo hiểm đó, người ta sẽ try, nghĩa là người ta trả rất là ít, người ta act rất là nice, nhưng mà không phải vì cái vấn đề nice đó mà người ta giúp mình. Người ta nice là để cho người ta không trả tiền mình, lại vì nó minimize cái gọi là cái tiền mà compensate. Cho nên là mình phải hiểu, thứ nhất là mình phải có luật sư để mà người ta lo cái chuyện đó, người ta deal thẳng với lại cái insurance company. Thì những cái công ty mà bảo hiểm đó là người ta cố tình người ta làm như thế nào để người ta không phải trả tiền nhiều. Và người ta cũng không có quan trọng đến gọi là cái chuyện mà là mình có bị hurt, tức là mình thí dụ mình bị đau nhức, những cái trường hợp mà gọi là bị đau nhức là nó sẽ kéo dài về sau. Thì mình phải trả tiền nhiều, nhưng mà những cái công ty đó nó không muốn trả tiền nhiều. Cho nên cái gì nó cũng là nói ok hết, nhưng mà thật sự ra nó không có ok cho tất cả quý vị. Thì quý vị phải cần chú ý đến cái chuyện đó. Thì khi mà mình gọi cho AGRUSS Law Firm đó thì người ta sẽ biết, người ta hướng dẫn mình nó như thế nào, mình làm cái gọi là cái chuyện gì. Mặc dù có thể là từ 6 tháng tới 2 năm, 6 months up to 2 years, 1 year, 2 years. That's okay, là tại vì mình không phải trả tiền. Everything is free, cho đến khi nào mà người ta get được, là người ta nhận được cái tiền mà compensate, thì lúc bây giờ đó người ta sẽ chỉ ăn gọi là cái tiền quỹ hồng đó thôi. Cho nên tất cả quý vị đừng có lo ngại mà hãy gọi cái luật sư của mình phải call the AGRUSS Law Firm immediately, phải gọi ngay để người ta hướng dẫn cho mình làm cái điều gì nên làm và điều gì không nên làm.
Yes, I think we have to wrap up right now, okay? Because the time is running out. I wish we have more time because we got at least 4 or 5 more questions, right? But hopefully, next time, you have more time so you can explain and help the people to get out of trouble. Before we say goodbye, please say goodbye to everybody, and we'll see you next time. Yeah, thanks for having us on. Great first show of the year, and we'll certainly go over these questions we didn't get a chance to today next week when we're on. So thank you. Okay, absolutely. Thanks for having us on. Sure. One more time, thanks for your presence today. Trước khi mà AGRUSS và luật sư Mai cũng như là Taylor chào tạm biệt, và đặc biệt đó là Lunar New Year, thì xin kính chúc tất cả quý vị được một ngày bình an, hạnh phúc và thành công thật nhiều. Chúng tôi sẽ tiếp tục trong chương trình tuần sau. Xin chân thành cảm ơn và xin kính chào. Goodbye.